Cái lúc nãy á, khi mà Huỳnh nếm cái nước ban đầu á là nó hơi mặn, nhưng mà khi mà ăn với bún á, thì thôi, nó cực kỳ nó cân bằng luôn. Tại vì bún nó nhạt, nó sẽ cân bằng lại cái vị mặn của cái nước lẩu, và nó sẽ cho ra một cái hương vị nào mình có diễn tả cảm xúc như thế nào á thì nó cũng sẽ không có đầy đủ bằng cách là cô chú anh chị đến quán và thưởng thức ha. Mến chào cô chú anh chị. Nếu mà về Bình Dương á, nói về những món ăn ngon á, thì cô chú anh chị sẽ nghĩ về món ăn nào? Đối với bản thân mình thì đầu tiên sẽ là món gỏi gà măng cụt nè, và món thứ hai đó là bò nướng nói. Và bên cạnh hai món mình vừa giới thiệu á, là có một món nữa rất là độc đáo và đặc sắc ở Bình Dương, đó là món bò nhúng mắm ruốc. Và cái quán lẩu bò nhúng mắm ruốc này có gì độc đáo thì xin mời cả nhà theo dõi tiếp trong video nha. Giới thiệu với cô chú anh chị là đây là menu của quán Ngã Ba Cây Nhang. Menu rất là đa dạng. Lẩu thì có lẩu tôm, lẩu thái, các loại lẩu khác, nhưng mà đặc sản là sẽ là bò nhúng mắm ruốc. Và đây cũng là cái lý do mà để Huỳnh đến quán thực hiện quay cái clip này. Ngoài món lẩu thì còn có món nướng nữa nè, tôm nướng nè. Bên đây thì có đồ xào và các món khác như là món hấp. Ngoài đồ uống thì có bia, rượu, nước ngọt thôi. Chỉ có một cái điều đáng tiếc là mình thấy là ở quán không có đề giá, nhưng mà mình nghĩ là ở khu vực Bình Dương thì giá cả mọi thứ thì nó cũng sẽ khá là bình dân chứ nó không có đắt đỏ đâu. Và giá cụ thể như thế nào thì để lát mình gọi một cái lẩu bò nhúng mắm ruốc rồi ăn review, và sau đó sẽ gửi đến cả nhà cái thông tin về giá cả. Ở đây vừa mới bưng lên một cái nồi lẩu mắm ruốc và rau. Mình cắt một cái khoảng như vậy nè là đã có cái mùi thơm của cái lẩu mắm ruốc để cô chú anh chị. Rồi thì dạ con làm YouTube. Để ăn cái lẩu mắm ruốc là nhà mình sẽ ăn với lại bún nè rồi bò. Dạ, cái này là phần nào của con bò vậy cô? Cái này là phần nào của con bò cô? Khúc dài. Dạ. Thích ăn bò. Dạ. Ở đây cái nó mỡ. Dạ. Ngoài bún thì để ăn cái lẩu mắm ruốc này thì mình sẽ ăn chung với lại thịt bò. Đây là cái nguyên liệu chính. Và lúc nãy mình có hỏi thăm cô quán thì cô nói đây là cái phần thăn bò nha cô chú anh chị. Ngoài ra mình có gọi thêm một cái chén tóp mỡ nữa. Đó. Ăn kèm nước chấm ăn kèm sẽ là mắm ruốc ở quán tự làm. Ngoài ra còn có ớt và tỏi nữa. Cô chú anh chị nhìn cái dĩa rau này có hấp dẫn không? Thì đây là tờ ngô nha. Rồi đây là rau muống. Ở bên dưới sẽ là rau đắng. Còn cái rau này nè, nhìn dễ thương này nè cô chú anh chị. Cái này là kèo nèo để ăn chung với lại cái món lẩu bò nhúng mắm ruốc. Trong thời gian chờ nước lẩu sôi thì mình cũng nhìn sơ qua nè. Chén ở đây vệ sinh cũng khá là sạch sẽ nha cô chú anh chị. Thì như đây là mình thấy là đánh giá là rất là cao. Dĩa đựng rau rồi các cái này rất là sạch sẽ luôn. Và một cái là do là bữa nay mình đi quay vào trưa nên hơi nóng, mà cũng không dám bật quạt luôn. Tại vì nếu bật quạt thì cái nồi lẩu nó sẽ chắc là nó sẽ lâu rồi sôi á. Nếu mà như trước đây Huỳnh mà review cái món này cho cô chú anh chị là coi như là cái món bún này là Huỳnh bó tay nè, Huỳnh không ăn được. Như mấy lần trước Huỳnh ăn là Huỳnh sẽ gọi mì gói, nhưng mà mì gói mà khi mà cái cảm giác mà ăn chung với lại nước lẩu mắm ruốc này thì nó sẽ là mặn. Mà bữa nay lần đầu tiên là Huỳnh ăn bún với lại nước lẩu luôn. Mình nghĩ là chắc là nó sẽ hài hòa hơn là ăn với mì gói á.
Thực sự á, là cái quán lẩu bò Huỳnh quen miệng á, Huỳnh hay gọi là lẩu bò nhúng mắm ruốc Ba Cây Nhang á, là Huỳnh đã ăn chắc là phải 12 năm hơn rồi đó. Là Huỳnh có người bạn dưới đây và người bạn đó giới thiệu lại quán này ăn, và lúc nãy Huỳnh có hỏi cô chủ quán á, là quán này đã bán được bao lâu, thì cô nói là đã bán được 30 năm rồi. Cô chú anh chị nên thử nếu mà có dịp ghé Bình Dương, và đừng có bỏ qua món này nha. Mình nghĩ là ngoại trừ á những cô chú anh chị nào mà không ăn được mắm ruốc á thì chịu, còn nếu mà ăn được mắm ruốc là mình nghĩ là rất là ngon. Tuổi thơ của mình là gắn liền với cái món xoài chấm mắm ruốc rồi cốc chấm mắm ruốc á, nên cái mùi mắm ruốc này mình rất là thích luôn. Không biết cô chú anh chị nào đang xem clip này á mà đã từng ăn qua món lẩu bò nhúng mắm ruốc á thì có thể để lại bình luận. Thì Huỳnh á là trước giờ Huỳnh chỉ ăn đúng một quán này thôi, và Huỳnh cảm thấy cái hương vị ở đây nó ngon, nó hợp với cái khẩu vị của Huỳnh, nên Huỳnh không có đi ăn quán khác ở Bình Dương. Huỳnh nghĩ á, là sẽ có những quán khác nó cũng ngon, và nó có một, tại vì mỗi nơi nó sẽ có một cái đặc điểm riêng. Nếu mà cô chú anh chị nào đang xem á mà đã từng ăn qua những quán khác rồi á, có thể để lại bình luận gợi ý, thì hy vọng là lần sau nếu mà có dịp về Bình Dương thì Huỳnh sẽ ghé những cái quán mà cô chú anh chị đề xuất. Và mình thấy là cái nồi lẩu nó cũng gần sôi đó, muỗng rất là sạch, tuy là nó có ám màu thời gian, nhìn nó hơi cũ nhưng mà rất là vệ sinh, rất là sạch. Lẩu bắt đầu sôi rồi cô chú anh chị ơi, đó sôi sùng sục luôn rồi. Để mình dặn bớt lửa nha, mình sẽ bỏ vô ít rau. Mình vừa mới bỏ vô từng ô rau muống rồi kèo neo và một ít rau đắng rồi. Chờ một xíu, bây giờ mình sẽ thử cái nước mắm ruốc này. Pha rất là vừa ăn luôn, tuy á là nó hơi mặn một xíu, nhưng mà mình nghĩ á lát mình chấm rau hay là mình chấm thịt bò á là sẽ rất là vừa luôn. Mình sẽ cho thêm một chút tóp mỡ vô. Mình thấy quán á đề là có bán tóp mỡ riêng á, đây tóp mỡ 25.000 một chén, thì Huỳnh nghĩ là chắc là sẽ là được nhiều thực khách gọi, nên ở quán mới có thêm option này. Mình nhớ là hồi đó Huỳnh ăn là không có cái tóp mỡ riêng đâu, mà ở trong cái nồi lẩu là đã có rồi. Rồi bây giờ mình sẽ nhúng nha, nhúng bò nha. Bò nó sẽ mau chín lắm, nên mình nghĩ là nhúng vô một xíu thôi là có thể vớt lên ăn rồi. Rồi, một cái điểm cộng của quán là Quỳnh thấy là bún là gần như là đã cắt nhỏ nhỏ ra rồi, nó không có bị dính vô nhiều, mình chỉ cần mình gấp lên là nó sẽ ra thôi. Còn mất hết một miếng thịt nữa rồi. Lúc nãy Quỳnh nhớ là Quỳnh thấy có thêm một miếng thịt nữa. Không biết em bò đó em đi đâu rồi. Này, thấy rồi, cuối cùng cũng thấy. Đây. Rồi, cả nhà nhìn nè, hấp dẫn không? Bò nè, rau nè, bún nè. Giờ là mình sẽ chan với nước lẩu ha. Đó, cả nhà nhìn hấp dẫn không? Rồi, bây giờ thì mời cô chú anh chị cùng thưởng thức món bò nhúng mắm ruốc với Huỳnh nha. Trước tiên là để Huỳnh thử một miếng bò chấm với lại mắm ruốc.
Wow. Quá lạ luôn rồi nha. Thì là hơn 4 năm rồi đó Quỳnh mới quay lại quán để Quỳnh ăn. Tại vì sẵn dịp á là làm clip review cho cả nhà luôn. Quá ngon. Cái thịt bò á là nó săn nhưng mà nó không dai nha, nó săn. Và nó Quỳnh cảm nhận được á, cái bò này là bò nóng luôn á. Tại vì cái mùi á nó rất là thơm, cái mùi bò luôn. Rồi, miếng tóp mỡ nha. Tóp mỡ giòn tan, ăn mà nghe rập luôn. Chấm với lại cái mắm ruốc này cũng là một trong những cái Quỳnh thấy á độc đáo á. Tại vì hồi nhỏ Quỳnh ăn á thường là ăn tóp mỡ với lại xì dầu. Rồi bây giờ Quỳnh sẽ thử với bún nha. Rất thơm luôn cô chú anh chị. Cái lúc nãy á, khi mà Huỳnh nếm cái nước ban đầu á là nó hơi mặn, nhưng mà khi mà ăn với bún á, thì thôi nó cực kỳ nó cân bằng luôn. Tại vì bún nó nhạt, nó sẽ cân bằng lại cái vị mặn của cái nước lẩu và nó sẽ cho ra một cái hương vị nào mình có diễn tả cảm xúc như thế nào á thì nó cũng sẽ không có đầy đủ bằng cách là cô chú anh chị đến quán và thưởng thức ha. Giờ sẽ là thử rau. Rau tươi, mình nói ăn rau lắm, nhưng mà tại vì thứ nhất là rau quá tươi xanh, và thứ hai là cái món này nó quá cuốn luôn nên Quỳnh không có tưởng lại được, nên Quỳnh bữa nay Quỳnh ăn luôn rau luôn. Quỳnh không biết á là ngoài Bình Dương ra còn một cái địa phương nào khác có cái món này không, nhưng mà nếu mà cô chú anh chị có dịp mà đi về Bình Dương á thì cô chú anh chị đừng có bỏ qua cái món bò nhúng mắm ruốc này nha. Quỳnh bảo đảm luôn, rất là ngon luôn, và cái hương vị nó rất là riêng luôn. Cái tóp mỡ của quán làm á là nó giòn tan à. Mình ăn vô á, mình ngay trong miệng mình cứ cờ rập sướng lắm nghe. Ngon lắm luôn. Tại vì sáng nay á Quỳnh đi hơi trễ, từ nhà Quỳnh xuống đây á là cũng phải hơn 30 cây, nên giờ này là 1 giờ hơn rồi, đói bụng quá. Gặp thêm cái nồi lẩu quá ngon luôn thì sướng lắm cả nhà ơi. Vừa rồi á là những cái chia sẻ của Huỳnh về cái món lẩu bò nhúng mắm ruốc, và chắc chắn một điều á là nếu mà cô chú anh chị chưa từng thử qua thì sẽ không thể nào cảm nhận được cái vị ngon của cái món ăn này mang lại. Cô chú anh chị có dịp đi ngang qua Bình Dương đừng bỏ qua món ăn này nha. Và bây giờ Huỳnh xin phép Huỳnh tạm dừng máy để Huỳnh thưởng thức trọn vẹn cái bữa ăn này. Dạ mấy giờ sáng mình bắt đầu? 8 rưỡi sáng giờ bắt đầu rồi tới mấy giờ nghỉ? Chị cho em hỏi thăm xíu là mình có nghỉ ngày rằm ngày mùng 1 hay ngày 15 không chị? Dạ, còn mấy ngày lễ mình có nghỉ? Dạ, là cứ bán quanh năm vậy hả chị? Dạ, cảm ơn. Thì Quỳnh vừa mới tính tiền nè, thì cái bò nhúng mắm ruốc nhỏ là 190 cô chú anh chị, tóp mỡ thêm là 25.000, bún là 10.000, nước ngọt khăn, thì tổng cộng cái bill của mình là 246.000. Thì với cái mức giá 246.000 mà hai người ăn no té xỉu luôn. Cô chú anh chị nhìn cái bàn nó không hết được thì cô chú nghĩ sao về cái mức giá này? Có thể để lại bình luận ở bên dưới video nha. Còn đối với bản thân Huỳnh á, thì Huỳnh thấy giá này rất là ok. Huỳnh từ thành phố Hồ Chí Minh Huỳnh đi xuống đây hơi xa xíu, 30 mấy cây, nhưng mà cái nhất là cái công sức cũng như thứ hai là cái số tiền mình bỏ ra
để mình có được một cái sự trải nghiệm như vậy á, thì Huỳnh nghĩ là rất là ok. Ban đầu á, là khi mà Huỳnh vừa mới ghé quán á, là lúc đó là tầm 1 giờ, và bây giờ là hơn 2 giờ là Huỳnh đã ăn xong. Và cô chú anh chị thấy là cái lượng khách từ hầu như cái lúc mà Huỳnh vào cho tới cái lúc Huỳnh ăn xong á, thì cái lượng khách nó vẫn như vậy đó, nó không nhiều mà nó cũng không ít, lượng khách nó cứ đều vậy đó. Thì qua đó là cô chú anh chị cũng hiểu được là cái chất lượng của cái quán lẩu bò nhúng mắm ruốc Ba Cây Nhang này như thế nào rồi ha. Chân thành cảm ơn cô chú anh chị đã dành thời gian quý báu của mình ra xem gần hết clip, và cô chú anh chị có góp ý gì về clip này thì hãy vui lòng để lại bình luận bên dưới, mình sẽ đọc và điều chỉnh lại cho phù hợp. Hy vọng qua clip này cô chú anh chị sẽ bổ sung thêm được một món ngon vào danh sách các món ăn nên thử tại Bình Dương. Và đừng quên xem hết clip, chia sẻ clip và cũng như ấn vào hình đại diện của Huỳnh để đăng ký kênh ủng hộ Huỳnh. Xin chào mọi người và hẹn gặp lại mọi người trong clip kỳ tới.